Quý vị và các bạn thân mến, tin vui đến liên tục. Việt Nam tự nâng cấp thiết bị dẫn đường cho tiêm kích Su-30. Theo báo cáo của Phòng không Không quân, Việt Nam đã nâng cấp thành công RSPN-4N, hệ thống dẫn đường chính xác, đồng thời cho nhiều máy bay ở khoảng cách tới 500 km. Nguồn tin này cho biết RSPN-4N là loại khí tài đặc biệt vô cùng quan trọng, đảm bảo phục vụ trực tiếp cho chỉ huy bay và dẫn đường ở khu vực chỉ huy và quản lý bay dưới mặt đất. Qua nhiều năm sử dụng, hầu hết các đài vô tuyến dẫn bay tự động RSPN-4N đều đã xuống cấp. Rất nhiều linh kiện phụ tùng đã sử dụng hết, khiến công tác đảm bảo hệ số kỹ thuật gặp nhiều khó khăn. Trước thực tế này, với nhiệm vụ sửa chữa lớn các trang thiết bị thông tin, radar ánh sáng bảo đảm bay, sửa chữa vừa các trang bị thông tin chỉ huy của quân chủng, sản xuất vật tư, phụ tùng trang bị chuyên ngành thông tin phòng không không quân và các loại máy bay mục tiêu, nhà máy A-40 thuộc Bộ Tham mưu Quân chủng Phòng không không quân đã cải tiến các đài RSPN-4N. Tàu cải tiến không những kéo dài niên hạn sử dụng mà còn nâng cao độ chính xác, giúp cung cấp đầy đủ thông tin cho các cơ sở chỉ huy các cấp, tư đoàn quân chủng. Ngoài phạm vi truyền thống của đài là phục vụ trực tiếp trung đoàn bay, là hệ thống không thể thiếu trong quân chủng phòng không không quân. Hệ thống RSPN-4N có nhiệm vụ dẫn bay tự động RSPN-4N là phục vụ phi công trên máy bay cũng như người chỉ huy và các bộ phận liên quan tới mặt đất nhằm đảm bảo an toàn bay trong huấn luyện và sẵn sàng chiến đấu. Theo nhà sản xuất của Tổng công ty chế tạo máy bay OPK Nga, đơn vị chế tạo loại khí tài đặc biệt này, các đài RSPN-4N nguyên bản của Nga có thể đảm bảo dẫn đường chính xác cho hàng trăm máy bay cùng lúc ở cự ly tối đa 500 km. Theo Tổng công ty chế tạo máy OPK, cùng với RSPN-4NM, nhà sản xuất này còn cung cấp cho Việt Nam hệ thống PRMC-76UM. OPK tiếp tục cung cấp cho Việt Nam các tổ hợp dẫn đường thế hệ mới, đó là hệ thống kỹ thuật vô tuyến điện dẫn đường RSPN-4NM và cụm hải đăng vô tuyến hạ cánh PRMC-76UM. Những thiết bị này không có loại tương tự ở Nga, trích thông báo của OPK. Thông báo ghi nhận RSPN-4NM đảm bảo chỉ thị liên tục cho các tổ lái vị trí của máy bay và trực thăng trong các chuyến bay theo hành trình thẳng bất kỳ, định trước hoặc theo quỹ đạo trong khu vực hoạt động của hải đăng vô tuyến điện. Về phần mình, PRMC-76UM đảm bảo cho các máy bay hạ cánh cả ngày lẫn đêm xuống các sân bay dã chiến cố định ở các chế độ điều khiển máy bay bằng tay, bắn tự động và tự động hóa với điều kiện máy bay đó được trang bị thiết bị RSPN-2S hoặc các biến thể của nó. Đây đã là chuyến hàng thứ hai mà nhà máy chúng tôi bán sang Việt Nam trong 3 năm qua. Khi chế tạo các hệ thống RSPN-4NM, PRMC-76UM có sử dụng các biện pháp cần thiết đảm bảo cho các hệ thống của chúng tôi hoạt động tin cậy trong mọi khu vực khí hậu của Việt Nam. Nhà máy của chúng tôi tiếp tục ký kết các hợp đồng và cung cấp tiếp các hệ thống dẫn đường và hạ cánh khác cho Việt Nam. Giám đốc nhà máy vô tuyến điện Polyus, đơn vị trực thuộc OPK, ông Evgeny Nikitin tuyên bố, Không quân Việt Nam sẵn sàng đón máy bay NT-212Y. Đại tá Vũ Tiến Dũng, Lữ đoàn trưởng Lữ đoàn 918 cho biết, đơn vị đang tích cực huấn luyện để đưa máy bay T-295 vào trực ban chiến đấu và sẵn sàng tiếp nhận máy bay NT-212Y. Lữ đoàn 918 chuẩn bị tiếp nhận máy bay mới. Đại tá Vũ Tiến Dũng chia sẻ trên báo Phòng không không quân. Trong năm 2017, Lữ đoàn Không quân 918 đã có nhiều nỗ lực nhằm khắc phục khó khăn để duy trì tốt hoạt động của các loại máy bay AN-2 và AN-26, đồng thời đẩy mạnh công tác huấn luyện chuyển loại những dòng máy bay thế hệ mới như T-295 và T-212. Đảng ủy, chỉ huy lữ đoàn đã tăng cường lãnh đạo công tác huấn luyện, đấu tranh phòng ngừa tai nạn bay và đảm bảo an toàn bay, nâng cao chất lượng chuẩn bị và thực hành của chỉ huy bay và phi công, thành viên bay, chú trọng đến công tác đào tạo bồi dưỡng phi công có đủ khả năng đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao. Nhiệm vụ trước mắt vẫn còn nặng nề khi đơn vị tích cực huấn luyện để đưa máy bay T-295 vào trực ban chiến đấu, sẵn sàng tiếp nhận máy bay mới NT-212Y. Như vậy có thể khẳng định trong thời gian ngắn sắp tới, Lữ đoàn Không quân 918 sẽ được trang bị máy bay vận tải
tuần thám biển hạng nhẹ NC-212I, phiên bản nâng cấp của dòng Airbus Casa T212-400 mà Cảnh sát biển Việt Nam đã được trang bị. Điều này cũng hoàn toàn tương đồng với các thông tin cả trong và ngoài nước cho biết hợp đồng đặt mua NC-212 của Việt Nam đang được triển khai tích cực. Theo đó, các máy bay kể trên đã được sản xuất tại nhà máy Bandung, Indonesia sau dây chuyền chế tạo C-212 ở Sydney, Tây Ban Nha đã ngừng hoạt động. Vào tháng 11 năm 2017, truyền thông Indonesia đưa tin các máy bay NC-212I của Việt Nam đã được lắp ráp hoàn thiện và thực hiện các chuyến bay thử. Còn vào giữa năm ngoái, phóng sự Lữ đoàn Không quân Vận tải 918 huấn luyện sát thực tế nhiệm vụ của kênh truyền hình quốc phòng cũng cho biết Việt Nam đã đặt mua dòng máy bay vận tải NC-212I. Những điểm đáng lưu ý về NC-212I của Việt Nam. Gần đây nhất vào tháng 1 năm nay, truyền hình Indonesia lại phát một tin tức kèm theo hình ảnh chiếc máy bay NC-212I của Không quân Việt Nam mang số hiệu 8992 đã được hoàn thiện. Đáng chú ý, những chiếc máy bay mới này được sơn màu ngụy trang và in dòng chữ Không quân Việt Nam, giống với các máy bay vận tải quân sự C-295 mà Việt Nam đã tiếp nhận trước đó. Nhiều khả năng sau khi được Indonesia bàn giao, những chiếc NC-212I này sẽ được biên chế về Lữ đoàn Không quân 918 thuộc quân chủng phòng không không quân, chứ không phải thuộc lực lượng Cảnh sát biển Việt Nam. Tuy nhiên, những chiếc NC-212I mới này vẫn được trang bị các thiết bị giám sát và tuần tra biển tương tự như máy bay của Cảnh sát biển, và như vậy có thể thực hiện nhiều nhiệm vụ đan xen khác nhau như vận tải quân sự, chuyển tiếp, chỉ huy, ban quan sát, thông báo bão. Theo Catalogue giới thiệu của nhà sản xuất, máy bay vận tải tuần thám biển NC-212I có kích thước dài nhân tải cánh nhân cao 16,2 x 20,28 x 6,3 m, trọng lượng cất cánh tối đa 7,7 tấn, tải trọng hữu ích 2,7 tấn hoặc 26 chiến sĩ với đầy đủ vũ khí trang bị. NC-212I có kiếp lái gồm 2 người, là tốc độ tối đa 370 km và tầm bay 3.000 km. Đặc biệt, NC-212I có khả năng cất hạ cánh trên đường băng xấu, ngắn và nhỏ hẹp. Một trong những tính năng ưu việt giúp duy trì khả năng vận hành trong điều kiện khó khăn thời chiến. Việc tiếp nhận những chiếc máy bay vận tải hạng nhẹ NC-212I là sự bổ sung tuyệt vời vào đội hình không quân vận tải Việt Nam, tạo ra sự thay đổi lớn nhất về chất, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Các máy bay hiện đại này sẽ hỗ trợ và gánh vác dần dần nhiệm vụ nặng nề mà những chú ngựa tù AN-26 vốn đã được đưa vào sử dụng từ hơn 35 năm qua và đang đi đến giai đoạn cuối của niên hạn sử dụng nhưng vẫn đang ngày đêm miệt mài không nghỉ. Xin chúc Lữ đoàn Không quân 918 năm mới 2018 luôn hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, bay tốt, bay an toàn, xứng đáng với danh hiệu Đoàn Không quân Vận tải Hồng Hà, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Việt Nam được Hàn Quốc tặng chiến hạm có sức mạnh không ngờ. Theo thông tin từ báo Đất Việt, Hải quân Hàn Quốc đã lên kế hoạch chuyển giao các tàu hộ vệ săn ngầm lớp Pohang cho đối tác ở Đông Nam Á. Theo những thông tin ban đầu, hai tàu hộ vệ săn ngầm mang tên Simcheong PCC-761 và Chunsu PCC-762 đã được đưa vào diện bàn giao. Chúng thuộc thế hệ thứ 3 Phaipa của lớp chiến hạm Pohang. Được biết, hai con tàu này bắt đầu phục vụ trong Hải quân Hàn Quốc từ năm 1987. Chiếc Simcheong đã nghỉ hưu từ ngày 31 tháng 12 năm 2015, trong khi tàu Chunsu bị loại ngũ ngày 27 tháng 12 năm 2016. Cả hai tàu đều đang nằm trong thành phần hạm đội dự trữ. Lớp tàu hộ vệ Pohang có kích cỡ trung bình với chiều dài 88,3 m, chiều rộng 10 m, mớ nước 2,9 m, lượng tản nước đầy tải 1.300 tấn. Động cơ cô đốc kết hợp diesel và tua bin khí cho phép tàu chạy với tốc độ tối đa 32 hải lý một giờ, tương đương 59 km/h, tốc độ hành trình 15 hải lý trên giờ, tương đương 28 km/h, tầm hoạt động 4.000 hải lý, tương đương 7.400 km, thủy thủ đoàn 95 người. Vũ khí trang bị cho Phaipa của lớp tàu hộ vệ Pohang bao gồm 2 khẩu pháo ô tô Melara Compact cỡ 76,2 mm với nòng tải gấp 62 lần đường kính 76 mm trên 62, bố trí trước sau. Bên cạnh đó, trên tàu còn có 2 bệ pháo bắn nhanh Nobong 40 mm trên 70 nòng đôi, ngoài tác dụng bổ trợ cho khẩu pháo 76 mm trong việc tiêu diệt các mục tiêu cỡ nhỏ.
thì nó còn đảm trách cả vai trò phòng không chống lại máy bay bay thấp cũng như tên lửa hành trình chống hạm, cho dù vai trò này khá hạn chế. So sánh với Phai 2 thì đáng ngạc nhiên là thế hệ Phai 3 lại không có tên lửa chống hạm, phải đến Phai 4 mới được bổ sung 4 tên lửa RCM-84 Harpoon. Có lẽ phía Hàn Quốc chỉ muốn phân lớp này tập trung vào nhiệm vụ săn ngầm. Họ lắp đặt cho con tàu 2 cụm 3 ống phóng ngư lôi săn ngầm hạng nhẹ MK32 cỡ 324mm. Về hệ thống điện tử, tàu được trang bị radar trinh sát bề mặt Marconi ST-1810, hệ thống điều khiển hỏa lực ST-1802, thiết bị ngắm bắn quang học Radarbeck 2400 cùng với thiết bị định vị thủy âm Sonar gắn liền loại Signal PHS-32. Tuy rằng đã cũ và khi bàn giao khả năng cao là tàu sẽ bị tháo bỏ bớt pháo cũng như cụm ống phóng ngư lôi cùng thiết bị định vị thủy âm, nhưng nó vẫn là sự bổ sung cần thiết cho đội tàu tuần tra của Hải quân quốc gia tiếp nhận. Các nguồn tin của Philippines khẳng định việc chuyển giao tàu hộ tống Simcheon cho Việt Nam chứng tỏ thủy thủ đoàn tương lai sẽ được đào tạo ở Hàn Quốc cùng lúc với thủy thủ đoàn tàu hộ tống Trung Tu của Philippines. Một tàu RCC-762 Trung Tu khác chuẩn bị chuyển giao cho Philippines. Như có thể thấy từ hình ảnh, trước khi được gửi sang Việt Nam, tàu Simcheon đã tháo rỡ một pháo ô tô Melara compact 76mm và 2 thiết bị phóng ngư lôi 3 nòng 40mm. Khẩu pháo ô tô Melara Twin compact nòng đôi ở mũi tàu được thay thế bằng pháo Navy Vulcan 20mm. Phương Tây thèm có vũ khí của Việt Nam. Sau khi so sánh với sản phẩm cùng loại được trang bị, phương Tây thừa nhận sản vũ khí do Nga sản xuất là những vũ khí cực đáng sợ, sát thủ chống hạm. Theo nhận định của tờ The Times, trong những vũ khí tối tân do Nga sản xuất có thể khiến đối phương ôm hận có hệ thống phòng không S-300, hệ thống tên lửa chống hạm Bastion, tàu ngầm Kilo. Những vũ khí đều đang có mặt trong trang bị của Quân đội Nhân dân Việt Nam. Báo Anh gọi các loại tên lửa chống hạm của Nga như tên lửa siêu thanh P-800 Onyx, phiên bản Taukun trang bị của tổ hợp Bastion và tên lửa siêu vượt thanh Secon là mối đe dọa nghiêm trọng nhất đối với hạm đội Anh. Cùng với tờ The Times, tạp chí quốc phòng The National Interest của Mỹ cũng đã điểm danh những vũ khí đáng sợ của Nga. Đứng đầu là P-800 Onyx, tiêm kích Su-35, xe tăng T-90. Theo báo Mỹ, hiện một trong những vũ khí đáng sợ này là P-800 Onyx đã được Nga xuất khẩu cho Việt Nam. Báo Mỹ bình luận rằng Hải quân Việt Nam đã tiến hành cuộc diễn tập triển khai tên lửa PK-300P Bastion P trong khoa mục phản kháng một cuộc tấn công từ lực lượng đổ bộ của Hải quân kẻ thù, giả định. Điểm đặc biệt trong cuộc diễn tập này là Việt Nam đã cơ động Bastion P bằng tàu đổ bộ nhỏ và triển khai hệ thống nhằm huấn luyện khả năng sẵn sàng chiến đấu cho các binh sĩ. Hệ thống Bastion P hiện Việt Nam đang sử dụng được thiết kế để tấn công tiêu diệt mọi mục tiêu trên biển, bao gồm cả tàu sân bay. Hệ thống Bastion P có khả năng cơ động cao, hoạt động tốt trong mọi điều kiện thời gian, thời tiết, có khả năng kháng nhiễu mạnh, khai hỏa nhiều đạn tên lửa cùng lúc. Bastion P sử dụng tên lửa P-800 Taukun nặng khoảng 3 tấn, dài 8,9m, đường kính thân 0,7m, dài cánh 1,7m. Đạn tên lửa P-800 trang bị động cơ và lực tĩnh phòng thẳng siêu âm, cho phép đạt tốc độ Mach 2. Với vận tốc cực lớn như vậy, đối phương rất khó phản ứng kịp thời và bị tiêu diệt bởi đầu đạn thuốc nổ phân mảnh nặng 200 đến 250 kg. Theo đánh giá của chuyên gia thế giới, với đầu đạn đó, P-800 có khả năng tiêu diệt tàu chiến cỡ lớn chỉ bằng một phát bắn duy nhất. Tầm bắn của tên lửa P-800 phụ thuộc vào chế độ bay quỹ đạo cao thấp hỗn hợp cho phép đạt tầm bắn 300 km, bay quỹ đạo thấp đạt tầm bắn 120 km. Mỹ muốn sở hữu. Trong khi ca ngợi hết lời với P-800 Onyx, tờ The National Interest cũng đã so sánh hệ thống phòng không S-300 với sản phẩm tương tự do Mỹ sản xuất là Patriot và kết luận vũ khí Nga vượt trội về mọi tính năng. Theo báo Mỹ, S-300 là hệ thống tên lửa phòng không tầm xa do tổng công ty Anma, sau này là Anma Antey sản xuất. S-300 sử dụng tên lửa do phòng thiết kế MKP Falcon phát triển. Hệ thống S-300 có khả năng tiêu diệt các mục tiêu máy bay tàng hình, có diện tích bộ lộ radar cỡ nhỏ 0,02 m² và được coi là một trong những hệ thống tên lửa phòng không mạnh nhất lúc đó, với nhiều thông số vượt trội hơn hệ thống đối thủ của Mỹ là MIM-104 Patriot. Radar của nó có khả năng đồng thời theo dõi đến 100 mục tiêu.
và bám sát 12 trong số đó. MIM-104 Patriot là hệ thống phòng không tầm xa của Mỹ, có vai trò tương tự như S-300. Tính năng của hai hệ thống này luôn được giới quân sự so sánh. S-300 có radar khác nhau với khả năng chống các phương pháp tấn công điện tử tốt hơn, tầm bắn xa hơn và ứng phó với nhiều tình huống hơn. Patriot có bệ phóng được thiết kế trên xe rơ móc, bệ phóng tên lửa đặt nằm nghiêng cho phép tấn công mục tiêu ở góc hình nón trước mỗi xe phóng. Nếu mục tiêu ở hướng khác thì xe phóng sẽ phải quay đầu sang hướng đó mới có thể tấn công. Thiết kế của S-300 dùng phóng thẳng đứng nên có thể tấn công mục tiêu ở mọi hướng bay, do đó S-300 có lợi hơn về khả năng kiểm soát mục tiêu, đặc biệt là chống chạm mục tiêu bay thấp hiệu quả hơn. Patriot sử dụng radar tìm kiếm mục tiêu và điều khiển hỏa lực tích hợp AN/MPQ-53/65. Radar có thể kiểm soát 100 mục tiêu trong phạm vi 170 km và có thể điều khiển 9 tên lửa cùng lúc. Thông số về mục tiêu được bám sát bởi một radar duy nhất thông qua hệ thống chỉ huy gọn nhẹ hóa. Tuy nhiên, nếu radar bị trúng hỏa lực, hệ thống sẽ mất khả năng chiến đấu bởi không có radar khác phụ trợ. S-300 thì sử dụng hai hệ thống radar riêng biệt. Radar tìm kiếm mục tiêu 64N6 Big Bit có phạm vi tìm kiếm mục tiêu lớn hơn nhiều so với Patriot, có thể phát hiện mục tiêu ở cự ly tới 300 km và theo dõi đồng thời 100 mục tiêu. Hệ thống chỉ huy đồng bộ có khả năng tấn công 36 mục tiêu cùng lúc. Số đạn tên lửa có thể dẫn bắn cùng lúc lên đến 72 tên lửa. Về hệ thống điều khiển hỏa lực, S-300 có lợi thế hơn hẳn về phạm vi và số lượng mục tiêu tấn công cùng lúc. S-300 sử dụng nhiều loại tên lửa khác nhau, chúng đều mang đầu nổ thông thường, đạn 48N6E2, tầm bắn 200 km, có thể chặn đánh mục tiêu, có vận tốc tối đa Mach 8. Hắc Điểu SR-71 của Mỹ đã có khắc tinh S-300 trừng trị. Patriot có phạm vi tác chiến xa nhất chỉ là 160 km. Sức công phá tại vùng sát thương của S-300 gấp 7 lần Patriot vì đầu đạn lớn mang tới 150 kg thuốc phá. Tỷ lệ bắn trúng là một đạn, một mục tiêu, trong khi Patriot thì phải tốn 4 đến 6 đạn.